tears all dried up, 'cause I won't see you cry again. Throw pennies in a fountain, look at what comes out. Sometimes wishes do come true. Thân mến, và để liên tục chương trình thì chúng tôi cũng xin được chuyển lời đón tiếp của gia đình và mời tất cả toàn thể quý vị hãy cùng vui lòng di chuyển trở vào phía bên trong khán phòng và dự tiệc nước, tiệc trà với gia đình chúng tôi, cũng như chung vui, thưởng thức và giao lưu một chương trình ca nhạc. Và tiệc cưới để chúc mừng hạnh phúc cô dâu và chú rể thì sẽ được diễn ra vào 15 giờ chiều, tức là 3 giờ chiều nay thì gia đình sẽ có những lời cảm ơn và mời tất cả quý vị chúng ta chính thức khai tiệc. Và ngay sau đây, một ca khúc tiếp theo xin được trân trọng gửi tới quý vị. Chúng ta sẽ cùng lắng nghe một sáng tác của nhạc sĩ Phạm Thế Mỹ. Trân trọng gửi tới quý vị ca khúc Thuyền Hoa. Thuyền em đi trên sông trắng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui trên sông dài. Thuyền hoa răng, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Tiếng hát em vang cả dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành xuôi mái chèo vui, bến thanh bình ta sống thành thời. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười xinh xắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Trên sông trắng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui trên sông dài. Thuyền hoa răng, bao cô nàng miệng cười xinh xắn.
tình em trôi vào ánh sáng hồng tươi như đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Vang cả dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ, thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái trèo vui, bên thanh bình ta sông thành thời. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười xinh xắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng, rồi mai đây ta trở về buồn, thương về qua bến mơ. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Và thưa quý vị thân mến, một ca khúc tiếp theo ngay sau đây xin được trân trọng gửi tới quý vị là một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Tiến. Xin mời tất cả các cụ, công, các bà, các cô, chú, bác, anh chị và quý vị, chúng ta sẽ cùng lắng nghe nhạc phẩm Hoa Cau Vườn Châu. Thắm tình
xinh em trắng phai màu. Hoa đâu dung trắng sân nhà anh mà hương cao ngàn ngàn quanh vườn châu. Anh thương em rồi sao anh chẳng nói để hoa đâu dung trắng đêm trắng buồn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
gia đình tìm vui bên lửa. Tôi chúc yên lành người người khắp chốn, mau gió tư duyên cho cô gái xinh thì ước nguyện mau trông. Và kính thưa các cụ, công, các bà, các cô, chú, bác, anh chị và tất cả quý vị thân mến, hiện nay thì cũng đã đến giờ để gia đình được gửi lời cảm ơn và mời toàn thể quý vị chúng ta chính thức khai tiệc cùng nâng cốc để chúc mừng hạnh phúc chú rể Chu Trường và cô dâu Thanh Hoa. Và để đại diện gia đình, tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Chu Văn Sang. Ông sẽ đại diện cho gia đình để có đôi lời phát biểu cảm ơn và mời tiệc tới toàn thể các cụ, công, các bà và quý vị ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể các quý vị, quý khách, hai cụ nhà tôi với ông bà, ông Cành, bà Mai tổ chức xây dựng hạnh phúc trăm năm cho các cháu. Thì hôm nay cũng có tiệc cưới để mời các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể các quý vị, bạn bè, anh em, khách xa bạn gần đến để dự tiệc và mừng hạnh phúc cho các cháu. Thì thay mặt cho gia đình xin trân trọng cảm ơn sự có mặt của các cụ, công, các bà và toàn thể quý khách có mặt trong tiệc cưới ngày hôm nay. Và xin được mời tất cả các cụ, công, các bà và toàn thể quý khách, chúng ta hãy lưng ni chúc phúc cho các cháu. Xin được trân trọng cảm ơn. Xin được cảm ơn ông Chu Văn Sang. Và kính thưa quý vị thân mến, vừa rồi ông Sang cũng đã đại diện cho gia đình có những lời phát biểu cảm ơn tới sự hiện diện của tất cả quý vị, cũng như mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng chính thức khai tiệc. Và chân thành cảm ơn, mời quý vị chúng ta sẽ cùng nâng lên những chén rượu chúc mừng hạnh phúc chú rể, Chu Trường và cô dâu Thanh Hoa trong buổi chiều ngày hôm nay. Gia đình xin được cảm ơn và kính chúc toàn thể quý vị chúng ta sẽ có một bữa tiệc thật sự vui vẻ và ngon miệng để cùng với đại gia đình chúng tôi chúc mừng hạnh phúc cho đôi tân hôn. Và ngay sau đây, kính thưa quý vị, nó để hài hòa giữa ẩm thực và tinh thần thì chúng tôi xin được tiếp tục gửi tới quý vị một chương trình ca nhạc với rất nhiều những ca khúc tiếp theo ngay sau đây qua tiếng hát của nữ ca sĩ Thúy Vinh sẽ ca tặng tất cả toàn thể các cụ, các ông, các bà và toàn thể quý vị chúng ta đang có mặt tại khán phòng dự tiệc cưới của chú rể Chu Trường và cô dâu
Thanh Hoa. Mời quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức. Vâng, kính thưa quý vị, và ca khúc Thúy Vinh cũng xin phép được dành tặng đến toàn thể quý vị, đó là ca khúc được mang tên Chiều Cuối Tuần. Anh ơi, tôi lên đường phố tìm anh chiều hẹn hò cho nhau niềm vui cuối tuần, vì hơn mấy lần vắng anh trời kinh đô nghe sao xuyên bước cô đơn. Ai quên ai ghi bàn tay cho nằm trong lòng tay rồi. Anh ơi, chỉ ai chúng mình mong xưa khó thành, biết nhau chiều hôm nay xin nhớ mãi về sau. Nhớ lúc anh xa từ chiều khoai
là thương đau gắn ghi vào lòng và tất cả quý vị chúng ta cũng đã lắng nghe hai bản tình khúc Bolero mà nữ ca sĩ Thúy Vinh cũng đã ca tặng với tất cả toàn thể quý vị để đón tiếp và chúc cho quý vị chúng ta sẽ có bữa tiệc ngày hôm nay ngon miệng. Thưa quý vị thân mến, để liên tục chương trình thì chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời toàn thể các cụ, công, các bà, các cô, các chú, các bác, anh, các chị. Quý vị chúng ta sẽ cùng vừa dự tiệc thật sự ngon miệng và một lần nữa chào đón trở lại sân khấu phần biểu diễn của nữ ca sĩ xinh đẹp Thu Thủy. Xin mời. Dạ vâng, và để liên tục chương trình thì cho phép Thu Thủy xin được gửi tới quý vị một ca khúc được mang tên Em Muốn Anh Đi Em Về. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Trời đang tối, cơn mưa buồn. Hôm nay em hẹn anh lần đầu tiên. Nhìn ánh mắt anh ngại ngùng, nhẹ nhàng đặt nụ hồng lên môi em. Vì trong em từng khao khát như muôn mơ, cay đắng như đã xa nhà. Baby chill with me, just chill with me. Vì trong em từng hơi thở không nói nên lời, tâm trí em đã xa vời. Baby chill with me.
ghi chân nhau lên bên, rồi gần nhau cứ thế. Vì trong em từng khóc khát như muôn mơ, cay đắng như đã xa nhà. Baby join me, just join me. Vì trong em từng hơi thở không nói nên lời, tâm trí em đã rơi bời. Baby join me. Mang âm hưởng một chút về không khí Tết, không khí giao thừa. Và một ca khúc được mang tên Khúc Giao Mùa. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Trong lời anh vui, đôi môi em anh ngỡ ngỡ anh đào.
cảm ơn sự lắng nghe của quý vị rất nhiều. Cho phép mình nhớ xin được gửi tới các cụ, các ông, các bà và quý vị một sáng tác của nhạc sĩ Trung Đức, phòng thơ Nguyễn Bính. Hôm qua em đi tỉnh về, đợi em ở mãi con đê đầu làng. Vâng, đó chính là những ca từ trong ca khúc Chân Quê. Xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng lắng nghe. Kính thưa quý vị thân mến, trước khi hát một ca khúc tiếp theo thì chúng tôi xin được thông báo với tất cả toàn thể các cụ, các ông, các bà, các cô, chú, bác và toàn thể quý vị là đại diện của gia đình nhà trai trong đoàn đón dâu buổi sáng ngày mai ạ quý vị ạ. Là đúng 7 giờ 30 phút thì đoàn đại diện gia đình nhà trai chúng ta sẽ chính thức xuất phát đi đón dâu. Nên rất mong toàn thể các cụ, các ông, các bà, các cô, chú, bác và quý vị là đại diện của gia đình. Trong buổi sáng ngày mai thì chúng ta sẽ có mặt tại khán phòng của gia đình trước 7 giờ. Để cùng với gia đình chuẩn bị những công tác tốt đẹp nhất và đảm bảo đúng cái giờ gian, thời gian mà hai bên gia đình nhà trai và nhà gái đã thống nhất để đi đón dâu cũng như để tổ chức lễ thành hôn chúc mừng hạnh phúc cô dâu và chú rể buổi sáng ngày mai, thưa quý vị. Còn ngay bây giờ trên sân khấu xin được gửi tới quý vị một ca khúc tiếp theo, một nhạc phẩm với dòng nhạc trữ tình quê hương đất nước. Kính thưa quý vị, vẻ đẹp thôn quê ánh má đào, ngấn lệ ngấm vào dạ nao nao, xa rồi lại nhớ con đường ấy, hình ảnh xóm thôn mới ngày nào. Một sáng tác rất là nổi tiếng của nhạc sĩ Bác Sơn. Trân trọng và kính mời quý vị chúng ta sẽ cùng lắng nghe ca khúc Hình bóng
quê nhà. Về tới đâu là con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng, qua nhịp câu tre, qua mấy con đê thăm đường tình quê. Bao năm qua cách chờ đường xa xuôi ngược bốn ba, ôi kỷ niệm yêu mà trai nghèo tỏa khỏi lam chiều. Còn nhớ nụ cười câu ca mắt dễ chưa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Quê hương ơi ấm mãi đời tôi ngọt đôi môi. Thương quá là thương tuổi thơ nào ngọt đắng môi cười. À ơi con nước lớn chảy xuôi đưa con thuyền trao nghiêng qua nhịp chèo bơi ai ngân nga câu hò hò ơi. Gió mưa gió đẩy về dãy ăn không, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. Từ lúc vào đời chân quen đất nghe sớm trưa chiều về. Ôi đẹp làm sao đêm sáng trăng cao có nhịp chảy mau. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tháng phương. Trong cõi đời ta giữ bên lòng hình bóng quê nhà. Còn nhớ nụ cười câu ca mắt rưỡi chưa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Quê hương ơi ấm mãi đời tôi uống ngọt đôi môi. Thương quá là thương tuổi thơ nào ngọt đắng môi cười. À ơi con nước lớn chảy xuôi đưa con thuyền trao nghiêng qua nhịp chèo bơi ai ngân nga câu hò hò ơi. Gió đưa gió đẩy về dãy ăn con, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. Từ lúc vào đời chân quen đất nẻ sớm trưa chiều hè. Ôi đẹp làm sao đêm sáng trăng cao có nhịp chảy mau. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ bên lòng hình bóng quê nhà. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ bên lòng hình bóng quê nhà.
sông em chìm ngắm theo bay con tàu quay qua đèo hài vẫn mới bay nhớ thương nhau anh chờ mà tàu anh gia đình nhà mình cho một tràng vỗ tay được không ạ? Yeah, xin cảm ơn.